Chào các bạn, hôm nay mình sẽ tiếp tục tiến hành tân trang con Nokia 6300. Bữa mua cho Nhật Tảo giá 45.000 nha. Giờ mình sẽ tiến hành tháo ra để xem cái main ở trong nó còn zin hay không nha, hay là bị sửa nha. Main zin nha các bạn, chưa bị mất cái siêu nào hết nha. Sẽ lấy cái màn hình ra. Cái màn hình này còn zin nhưng mà nó bị sọc rồi. Sẽ tháo toàn bộ cái siêu ra các bạn, để vệ sinh cho nó sạch sẽ. Giá 45.000 mà mua được cái main mà nó đẹp như vậy thì quá đáng tiền. Rồi ve chai chỉ cần quan trọng cái main thôi, còn những cái linh kiện khác thì có thể tìm được. Kiếm cái main zin mới khó. Vệ sinh là bằng chải à. Vệ sinh lại những cái cổng kết nối. Cái điện phím của nó do chủ trước bấm chắc nhắn tin nhiều quá nên nó bị cháy hết nè. Mình sẽ lấy một cái điện phím trong cái máy sạc khác để qua cho nó ok. Miếng nó bằng vệ sinh lại cái xài vẫn được, nhưng mà nếu có cái miếng khác thì lắp vô nó ok hơn. Đây cái miếng điện phím mới này các bạn, để đúng những cái lỗ định vị trên main thì dán vô thôi. Sẽ dùng máy sấy mình sấy cho nó keo nó chảy đều ra. Xong mình tiến hành mình lắp tất cả cái siêu lại. Đây là một cái màn hình mình mua các bạn, màn hình giá 50.000, màn hình zin. Lắp cái siêu màn hình vào. Vệ sinh lại cái viền màn hình nha mà, cái siêu cố định màn hình này.
vệ sinh sơ là cái màn hình nha. Màn hình zin là khi mà đèn nền nó tắt rồi vẫn còn hiển thị, vẫn còn nhìn thấy được các bạn, chứ nó mà đen thui lùi không thấy gì hết là màn hình lô. Đa số những con máy mà 6.300 nó bán trên Shopee, trên sàn đỏ thì giá chỉ có 200 mấy chục ngàn thôi, thì đa số là màn hình lô. Cũng có chỗ bán màn hình zin nhưng mà chắc cũng ít lắm. Đây cái vỏ này, bộ vỏ này mình mua 60 ngàn. Mình tháo bỏ cái siêu email, thì cái bộ sườn mới nó không có email và nó làm chất liệu cũng dở lắm. Mình lấy từ cái sườn zin để qua cho nó trùng email luôn. Đây các bạn, nó có tem email. Sườn zin lấy ra nó hơi bị cứng nha các bạn, chứ không phải giống như sườn lô tháo cái ra tháo cái ra. Trên cái sườn zin này mình sẽ lấy thêm cụm anten lo trong lo ngoài và mít và chân sạc. Lấy được rồi các bạn, vệ sinh sơ mình lắp qua cái sườn mới nha. Lắp qua sườn mới nó cũng khó khăn chứ không có đơn giản đâu các bạn. Cấn chỗ này cấn chỗ kia, phải xe tối xe tới xe lui cho nó ok chưa mà. Điển hình mình lắp hai cái miếng nhựa báo đèn led tin nhắn. Mình lắp thử cái nắp pin cho nó ok chưa. Mình lấy tiếp cụm anten mà lo trong lo ngoài nha. Vệ sinh sạch sẽ là trong nó cực kỳ bụi luôn.
cái chân sạc, mic thu âm, mic thoại. Bên sườn mới nó có dán sẵn một cái miếng che bụi cho cái loa mình không xài á. Ở bên cái sườn zin nó có một cái miếng miếng thiết nữa các bạn. Cũng không biết cái miếng này có tác dụng gì, nhưng mà thôi zin thì mình lắp qua luôn ha. Giờ mình lắp cái main vào thôi. Bắt bích vào. Nó có trên vỏ mới nó có một cái ron để chống bụi màn hình các bạn. Xin sạch sẽ. Cái bàn phím này là bàn phím cũ mình không có mua các bạn, bàn phím ở nhà mình còn ha. Bấm thử coi những cái phím cứng nó ok cho các bạn. Phím nguồn và phím tăng giảm âm lượng ha. Bấm này nó có tác dụng hay không nha. Nhiều khi vỏ mới nó nút nó mềm quá nó bấm không được nha các bạn. Thì ok mình lắp vào thôi. Nếu mà nó không vô ngàm thì tháo ra lắp lại nha. Nếu mà nó không vô thì đừng có cố mà là bóp nó gãy ngàm á. Làm từ từ tháo ra lắp lại thôi. Lắp pin vào thử thôi. Đây thành quả sau một hồi thì hụt đó bạn. Màn hình zin nó có hiện giờ các bạn. Mà nó lắp sim vào ok thử rồi. Sóng sánh rồi ok. Phím bấm thử ok không. Cào camera thử nha. Chụp hình thử nha. Vậy là mình đã hoàn thành rồi cái video này các bạn. Nếu các bạn thích thì hãy nhớ đăng ký và nhớ cho một like. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn với những video tiếp theo ha.